Hello everyone, welcome to Jenny Lực Family Cuộc Sống Mỹ. Mình chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn là hôm nay mình có cơ hội đi tham quan một cái nơi gọi là Airport Museum. Thì cái airport này nằm thuộc trên thành phố Dayton thuộc tiểu bang Ohio. Thì cái Airport Museum này nó rất là lớn. Người ta trưng bày những cái thuộc những cái chiếc máy bay mà từ thời cổ đại mới phát minh cho tới những cái chiếc máy bay hiện đại của ngày hôm nay được đang vận hành. Thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn xem. Thì mình xin mời các bạn hãy cùng tham quan với mình ha. Chào các bạn, welcome to Jenny Lực Family. Hôm nay nhà mình đi tham quan cái bảo tàng máy bay ha. Bây giờ mình đang ở cái khu vực này, nó là những cái giai đoạn đầu của cái ngành hàng không ha. Những năm 1900 á, lúc mà hai anh em Wright Brothers làm ra cái máy bay rồi thử nghiệm cái máy bay đầu tiên á. Đó là những cái giai đoạn đầu của cái ngành hàng không. Đây là chiếc máy bay rất là thô sơ đầu tiên mà khi mà người ta phát minh ra cái máy bay bay như thế nào. Chỉ đơn giản như thế thôi, chắc không có bay được cao. Bây giờ mình đã bước vào một khu vực khác. Đây là người ta trưng bày những cái chiếc máy bay mà vận hành trong chiến tranh thế giới thứ hai mà người Mỹ sử dụng trong quân đội đó, cũng rất là lâu đời rồi. Là chân dung vào cái quân phục của cái người lính mặc trong cái chiến tranh thế giới thứ hai nè.
Đây là khu vực của trưng bày những chiếc máy bay dùng trong chiến tranh thế giới thứ hai và những năm trước đó. Thì đây là các bạn nhìn ha, những chiếc máy bay rất là bự. Đó, máy bay này hồi xưa là cũng có qua bên Việt Nam để bỏ bom á. Thấy những cái bom không? B-52. Đang đứng trước chiếc máy bay này là máy bay ném bom B-52, là pháo đài bay á. Trong cái thời mà chiến tranh Việt Nam là đây là mình coi mấy cái phim tài liệu gì chiến tranh á, nó có những chiếc máy bay như thế này, nó chuyên ném bom á, máy bay rất là lớn, chỉ chở bom thôi mà nó rải bom xuống là như rải thảm này đó, như gieo lúa này đó, nhưng mà lớn khủng khiếp luôn. Đây là cái bộ phận ở dưới cái khoang hầm ở phía dưới cái bụng của chiếc máy bay nè. Thì ở khu vực này là chứa toàn là bom không khi mà nó vận hành. Bên trong nó nhìn như thế này đây. Ở này nó có một cái cánh cửa, khi mà nó cần phải bỏ bom là nó sẽ mở cái cánh cửa này ra. Cái chiếc máy bay này nó cái mỏ như là cái con cá voi, cá heo á, dolphin. Cũng là máy bay chiến đấu luôn. Đây là những mẫu máy bay mà ngày xưa người ta sử dụng trong chiến tranh ở Korea, là chiến tranh bên Hàn Quốc á. Thì đây là cái chiếc C-124 nè. Người ta sử dụng cái chiếc này để đánh bên chiến tranh Hàn Quốc Korean War. Thì đây người ta có để cái đường cho mình đi vào bên trong cái chiếc máy bay để mình xem coi nó như thế nào và bên trong này. Bên trong là một chiếc máy bay quân đội. Đây là chiếc máy bay F-22, máy bay chiến đấu mà tàng hình á. Ta sử dụng trong cái mục tiêu nào? Máy bay để ném bom, hoặc là chiếc máy bay này nó thiết kế mà nó giống như tàng hình á, mấy cái radar nó khó phát hiện ra, nó sẽ bay đến ném bom mà đối phương không có biết. Đây là cái khu vực trưng bày những chiếc máy bay trong chiến tranh lạnh.
Những cái xe này là xe bọc thép nè. Súng bắn ông lũng. Đẹp quá. Rồi mình xin giới thiệu với các bạn, đây là chiếc máy bay tàng hình. Cái tên của chiếc máy bay này là B2. Nó là B2. Máy bay nó thiết kế để cho mấy cái công nghệ radar không có phát hiện được. Nó bay rất là cao mà bay với tốc độ nhanh. Rồi nó sử dụng những cái kỹ thuật tiên tiến để cho radar không có phát hiện. Nó chuyên đi ném bom, máy bay chiến đấu. Máy bay rất là hiện đại. Đây là những trái bom để cái máy bay này nó sẽ chở cái mấy trái bom này để đi chiến đấu nè. Đây là cái hầm chứa bom của nó nè. Khi nào cần thiết thì nó sẽ mở cái nắp ra là mấy trái bom rớt xuống. Cái này ba làm hả? Hãng GE nó làm cái động cơ này. Đây là cái động cơ của chiếc máy bay, nó hiệu của hãng GE, General Electric. Các bạn nào mà thắc mắc cái chiếc máy bay nó vận hành bằng cái gì thì đây là cái động cơ của chiếc máy bay đây. Tổng thể của nó giống như vậy. Hai bên hai cái động cơ hả? Tên lửa missile system. Tên lửa mấy cái phi thuyền không? Cái tên lửa đẩy phi thuyền. Đây là những chiếc tên lửa đây. Wow. Nó có cái size đúng như cái size thật bên ngoài luôn á, là những cái tên lửa hiện đại và ngày xưa họ làm trưng bày cho mình xem này. Nó rất là cao luôn. Rocket engine. Rocket engine là những cái động cơ của tên lửa, những cái tên lửa bên này nó vận hành như thế nào thì nó phải cần có cái động cơ này. Cái động cơ này có mạnh hay yếu là nó sẽ đẩy cái tên lửa đi xa hay chậm hay là gần. Của không gian vũ trụ, những cái chiếc máy bay này sẽ phóng lên trên mặt trăng và bay ra ngoài không gian. Có những chiếc máy bay dò thám tàng hình người ta cũng dùng cho nó bay ra ngoài vũ trụ nè, của cơ quan NASA đó. Đây là mô hình của chiếc phi thuyền thật như thế này đây. Đây là mô hình của cái người phi hành gia để lái cái chiếc phi thuyền này nè. Cái người mà lái chiếc phi thuyền thì sẽ mặc cái bộ đồ đồng phục màu cam như thế này. Và đây là cái mô hình của cái phi hành gia để đi lái đi vào cái lên mặt trăng á. Cái
đồng phục của người đi lên mặt trăng cũng khác hơn, nó rất là nặng luôn. Khi mà mình đi ra ngoài cái không gian thì cái không có trọng lực, môi trường không có trọng lực nên là nó bay lơ lửng, nên là cần phải mặc cái gì mà cho nó nặng thì càng nặng. Đây là mình đi vào cái địa phận của những chiếc máy bay dành cho tổng thống nha. Air Force One. Đây là chiếc Air Force One này của tổng thống đi á. US Air Force. Lúc trước là người ta có để cửa cho khách vào đi lên chiếc máy bay luôn. Hôm nay thì do cái tình hình dịch bệnh đó, người ta hạn chế cho người ta đi vào ở đó, nên mình chỉ được ngắm ở bên ngoài thôi. Cái chiếc Air Force One này đã từng sử dụng trong cái thời của tổng thống John F. Kennedy nè. Đây là cái phần đuôi của cái chiếc máy bay nè. Thì ở đây cũng có cái cửa để cho đi lên đi xuống nè. Máy bay Jetstar cũng dùng cho tổng thống đi luôn, để tổng thống sử dụng những cái chuyến du hành ngắn ngày, giống như là đi từ bang này qua bang khác, đường gần. Vậy là hôm nay cả nhà mình đã có một chuyến tham quan thật là thú vị để ngắm những chiếc máy bay lịch sử, từ lịch sử tới hiện đại. Thì mình hy vọng là các bạn có thích video của mình hôm nay. Hãy vui lòng cho mình một like và những đăng ký để mình sẽ làm thêm những cái video hấp dẫn hơn cho các bạn xem. Bye bye, hẹn gặp lại vào những video tiếp theo.